Xin chào tất cả các cô chú anh chị và các bạn. Hôm nay là 25 tháng 10 2025. Mình đến xem một căn nhà chuẩn bị đấu giá ở vùng Keysborough. Căn nhà này có diện tích đất là 469 m², 4 phòng ngủ 2 nhà tắm. Để giá quảng cáo từ 1 triệu đến 1 triệu mốt đấu giá nhà. Căn nhà này thì diện tích thì 469, nhưng mà tại vì ở phía trước cái kiểu nó cắt nó hơi ốm đó, do đó mình nhìn phía trước thấy nó nhỏ. Mọi người thấy phía bên tay phải không, bên chỗ cái bảng đó nó còn cái khúc rộng phía bên hông đó, do đó mình thấy cái nhà phía trước nó hơi ốm. Cái diện tích là 469 m² là nó cũng tương đối là không có nhỏ so với những cái khu mới mà nhà double store. Đây là con đường phía trước của căn nhà này. Khu này nhà cũng mới đẹp không đối diện nè, căn nhà này cũng đẹp. Đây là của công ty Boston. Công ty Boston bán nhà này. Ok. Giờ mình vào bên trong mình xem nha mọi người. Nhà này có cầu thang nó hướng ra phía trước nha. Nhưng mà bây giờ thấy nhà nào người ta cũng mua hết á. Ta không có khe Ở đây là thấy có một cái nhà vệ sinh ở đây. Nhà này thì cũng gọn, cũng sạch sẽ. Phía sau đất nó cũng còn rộng lắm. Chỗ bàn ăn này kia, chỗ đây cũng rộng lắm mọi người. Đây là cái nhà bếp nè, nhà bếp thì nó ngon gọn thôi. Trong đây là cái chỗ giặt đồ, cũng gọn gọn nhỏ nhỏ thôi. Bây giờ mình sẽ đi lên lầu đi rồi sẽ ra phía sau. Nhà này thì cửa vô nó rộng nha. Trên lầu thì ở đây mình thấy có chỗ như để mình học nè, làm việc nè, đọc sách nè. Nó có cái bàn đây nè. Đây là một cái phòng ngủ. Phòng ngủ này thì nhìn ra được phía trước nè. Xin nó bị gì ta, nó có găng găng hết. Xin này nhỏ nha. Cái phòng này không biết cái phòng lớn nhất trên lầu hay không, chứ mà xin mình thấy nhỏ nha. Nó có một cái xin mà nó nhỏ nè. Nhà này thì mình nhìn thì
Mình thấy nó vừa vừa thôi chứ nó không có lớn. Nó size nhỏ đó, giờ đã để giá từ 1 triệu đến 1,1 triệu đó. Đắt thì nó không nhỏ. Đây là một phòng ngủ nè. Này cũng phòng ngủ nữa. Mấy phòng ngủ đi một dạt đây luôn. Nhà này thì mình thấy nhà tắm thì nó không có đặc sắc lắm, bình thường thôi. Mấy cái chỗ tủ cái xin nè, nhìn nó nhỏ nhỏ sao á ha. Đây là trên lầu mình thấy là có 1, 2, 3, 4. Đây là 4 phòng ngủ trên lầu luôn. 4 phòng ngủ trên lầu luôn. Đây. Nó cũng gọn gọn nhỏ, không có phòng nào mà lớn chứ. Cái phòng mà lớn nhất hướng ra phía trước thì nó có một cái sinh một chứ không có lớn. Bây giờ mình ra phía sau mình xem đất phía sau nó còn dư dữ lắm, còn rộng lắm. Nhà này đắt từ cho phía trong này nè, phía trong này ha, mà đi ra mà cái hàng rào kia là nó còn khoảng 6-7 mét á, nó còn rộng lắm. Tại vì nhà này xây nhỏ mọi người, nhà này xây nhỏ lắm. Ở trên lầu là nó như là rất là gọn luôn á, phòng nhỏ nhỏ mà phòng ngủ nó cũng nằm trên lầu hết đúng không. Phòng này ai mà muốn nhà mới mà còn đất rộng phía sau đó ha, thì đây, căn này đây rất là rộng, đất còn rất là rộng, trồng cây thoải mái luôn á. Nhà này thì mấy cái cửa sổ này kia ha, cái cửa này ra này kia luôn, nó cũng có window shutter hết trơn. Có roller shutter hết rồi. Đây là ga gas, ga cũng rộng, double ga gas. Gösteriyor bana AP data valuation bu kadar gösteriyor, ben sana veriyorum. O sikip dersi öyle yani o demek here today, and I'm accompanied by a number of my colleagues that certainly help you throughout today's proceedings. Of course, Ozan Canberra to my right, Christine Australian front, Emma and Hoy here as well. And the guys are certainly here to help you with competitive bidding and help the lucky homeowner put the sold sticker on the board. I'll start off with today's auction rules. That is, today's auction will be conducted in accordance with the rules and any additional conditions that were made available before the start of today's auction. The auction rules prohibit an auctioneer for accepting bids or offers for the property after the property has been knocked down to successful bidder. The vendors, of course, have reserve price, and as the auctioneer, I will indicate bidders upon request. The law prohibits false bids, major disruptions by bidders attempting to prevent others from bidding, and provides fines for that conduct. The rules do permit a vendor bid, which quite simply means by, if I take a bid here today on behalf of the vendor, I'll announce it with myself and against you all. In regards to the contract in section 32, the paperwork has been on display for the past half an hour, and I'm sure you've all been through it. So I won't go through it page by page, but point out a couple of key points. The successful purchaser pays that 10% deposit and moves in anywhere between 30 and 60 days.
In regards to the home and the opportunity that stands behind me and in front of you all, I think you'd all agree we're in a very, very sought after pocket of Keysborough, close to everything, very central. You can sort of move in and call it home. The quote that we've been indicative price has been 1 to 1.1. We'll open some bidding up shortly and see where we go from there. But what I can assure you, with the properties that have been sold in the area, what's been selling in Keysborough, the newer homes, the older homes, and the ever-evolving marketplace that we find ourselves in, this home, in my opinion, for what it is and what's currently on the market, represents extreme value. So buyers, there's going to be one of three outcomes. When I get the buyer's bids, I'll call it first, second, third and final call, and once the contract hits my hand, the property shall be deemed sold. No late bids, like I say, can be accepted. And of course, we'll meet that reserve price. I'll simply announce it on the market, playing for keeps, selling to the highest bidder. In the event that we don't meet that reserve price, the buyer holds the bid, gets the first and exclusive right to come inside. So either way, buyers, you need to let us know your intentions and put your hand up here today. So buyers, there's your opportunity. Where do we see an opening bidder offer? To start us where we will. Over to you. Where do we go? What do we say? 1 million. 1 million, once the bid there, won the bid now, take a 20 the rise from there, won the bid. $1 million buyers, where do we go from here? Buy bid now with those on it, won the bid now. $100 million to bid now, can I say 1020 anywhere at all? $100 million buyers, what do we say at 1020 now with me on a vendor bid now, 1020, it's against you guys. At 1020 buyers, where do we go? What do we say? 1040 sees you back. At 1020, first time at 1020. Second time at 1020, hold on. Wholesaling at 1020, looking for 40 now, can I see it and say it at 1020? At 1020, the buyer bid now, vendor bid I should say at 1020, where do we go? At 1020, 40 now. At 40 now, at 1040, there's the buyer bid now, guys, it's against you all at 1040 the bid. At 1040, looking for 60 now, can I see it and say it? 1040 to my right now. At 1040, first time. At 1040, second time of calling. Hold on. Wholesale at 1040, 60 now. At 1060, 80 can I say. At 1060, the bid buys, where do we say? 80 can I see it and say it now. At 1060, 80 now. 11 can I say, sir, at the back. At 1080, buy bid here to my right. Your left with those on, can I say 11. At 1080, first time at 1080. Second time at 1080. Hold on. Wholesale, where do we go from here? Take 10. Yeah, I'll take you 10, 1090, 11 can I say. 1090 the bid, it's against you guys, 11. 1110. At 1110, there's the bid buyers. Where do we go from here at 110 the bid? At 1,110,000, it's against you guys now at 1,110,000 the bid. At 1,110,000 now, 20 with me. At 1020 vendor bid, where do we go from here at 1020 the bid? At 1020, at 30, 20 I've already got, at 20, 30 can I say? 20, 30 can I say? 30 now. At 1030 the bid. At 1030 the bid, it's against you guys now at 1030 the bid, over with Emma now. First time at 1030. Can I say 50? 50. At 1150, 1150 the bid, case for you now, 1150 the bid. At 1150 the bid, what do we say, buyers at 1150 the bid? At 1,150,000, first time we're calling it 1150. Second time at 1150. We recently sold a block of land in Desmond, close for the same sort of money. At 11, what do we say? 160 now. At 1160, 80 can I say? 1160, 80 sees you back. At 1160 the bid. At 1160 the bid, it's against you guys now. At 70 now. 1170 the bid. At 1,170,000, 2-horse race at the moment. Feel free to jump in at 1170 the bid. At 1,170,000, what's on the market like this now? At 1170. You miss it, it's gone. No more open for inspections. No more listening to us at 1170 the bid. At 1170, 80 now. At 80 now, can I say 90 from here, or perhaps 12? At 1180, where do we go here? Can I say 12? At 1180 the bid now. At $1,180,000, where do we go? At 1180, 90 now. 12 sees you back. At 1190 the bid. At 1190 buyers, where do we go? At 1190 now. At $1,190,000, feel free to jump in over the back at 1190 the bid. At 1,190,000, what do we say from here at 1190 the bid? At 1190. What else is around like this? Walk in, call it home at 1190 to my right now. At 1190, it's against you guys at 1190 the bid. First time at 1190. Second at 1190. Hold on. All silent. 12, can I say?
At 1-2, and welcome back at 1-2. 10 can I say from here? At 1-2 the bid. At 1,200,000 straight in front. There's your buy competition at 10 now. At 1-2, 10 the bid. At 1-2, 10 the bid. It's against you guys again. 2-horse race. 20 sees you back. At 1-2, 10 the bid. I should say at 1-2, 10 the bid. At 1,210,000. Happy to call it again 3 times. First time at 1-2, 10 the bid. Second time at 1-2, 10 the bid. 20 can I say? At 1-2, 10 the bid over here. Buy bid to my right. Your left at 1-2, 10 the bid. At 20, at 15, 25. At 15 the bid. At 25 can I say? 25. At 20. At 1-2-2-0. At 1-2-2-0 the bid. At 1-2-2-0 the bid. At 1-2-2-0 the bid now. Where do we go from here? At 1-2-2-0 the bid. At $1,220,000 buys. Where do we go? At 1-2-2-0. Can we call it now, Oz? At 1-2-2-0. At 1-2-2-0, right here, 1-2-2-0 on the market. Can we play for keeps? At 1-2-2-0, I bet it, I sell. Quite simply, at 25 now. At 1-2-2-5 the bid. At 1-2-2-5 the bid now. It's against you on the market. Play for keeps. No better bid. We sell at 1-2-2-5 the bid. At $1,225,000 buys. Don't walk away with regrets at 1-2-2-5 the bid. At $1,225,000 first time. At 1-2-2-5 the bid. 30. At 30 now. 1-2-3-0 the bid. At 1-2-3-0 it's against you again. Same opportunity. Have a think. Have a ponder. What else is around like this? What is plan B? At 1-2-3-0 the bid. At 1-2-3-0 the bid. What do we say from here at 1-2-3-0 the bid? At $1,230,000 first time. At 1-2-3-0 the bid. Second time. At 1-2-3-0 the bid. No better bid I sell. 1-2-3-0. Third. Final call. Hold done. Hold silent. Need to know, sir. At 1-2-3-0. Going. Going at 25 at 1-2-2-5 is it? 3-5 at 3-5 now. It's at 1-2-3-5 at 1-2-3-5 over here to my left at 1-2-3-5 the bid at $1,235,000. Where do we go at 1-2-3-5 the bid at $1,235,000? Where do we go from here now at 1-2-3-5-4-0 at 1-2-4-0 at 1-2-4-0 the bid at 1-2-4-0 the bid? Where do we go? At 1-2-4-0 the bid. Need to know your instructions at 1-2-4-0 the bid. If you're over the back, let us know at 1-2-4-0 the bid now. At 1-2-4, gonna sell, no better bid, sir. Finish and silent, confirm. Excuse me, sir. 1-2-4-0, finish and silent. Thanks for your participation. You sure? At 1-2-4-0 the bid. Can I tempt you for 1? At 1-2-4-0, another 1 for luck. You sure? Finished. Silent. 1-2-4-0, once it's gone, it's gone. At 1-2-4-0, don't walk away with regrets. What else is there? Nothing's like this, as good as this right now in this price point, in this location at 1-2-4-0 the bid. At 1-2-4-0 the bid, 1 can I say? At 1 now. At 1-2-4-1 the bid, and welcome back at 1-2-4-1 against you again, sir. At 1-2-4-1 the bid. At $1,241,000, can I say 1-2-5-0 from here? At 1-2-4-1 the bid, what about 1-2-5-0? Knockout bid from here at 1-2-5-0, can I say? At 1-2-4-1 straight in front. Where do we go? What's the instructions at 1-2-4-1 the bid? At $1,241,000 first time. At 1-2-4-1. 45. At 45 and welcome back. Another 1 for luck. At 1-2-4-5 the bid. At 1-2-4-5 definitely finished. That's your best you've got at 1-2-4-5 the bid, sir. Finish in silent. Thanks for your participation at 1-2-4-5 the bid. At $1,245,000 buys. If you're over now, there's the opportunity at 1-2-4-5 the bid. At 1-2-5-4. First call. Second call. Third and final call. Hold on. Hold silent. Going. Going. Congratulations. Commiseration to our wonder bidders. On behalf of Buckstead and Vendors, have a great afternoon and bye for now. Nhà này mới vừa đấu giá xong nha mọi người. Thì đấu giá cũng rất là thành công, thì cũng không có đông người đấu, hình như có 2 bên đấu nè. Ông này thì auctioneer cũng lần đầu tiên mới gặp, thì ông bán cũng rất là lẹ, ông không có chần chừ. Nhưng mình quay phút cuối mình quay không kịp á. Thường trước khi bán thì người ta cũng cũng nhá lên nhá xuống rồi bán, ông bán lẹ quá rồi mình quay cũng không kịp. Thì căn nhà này thì diện tích đất là 469 m², 4 phòng ngủ 2 nhà tắm, đều nằm trên lầu hết à. Nhưng mà nhà này thì xây hơi nhỏ. Nhà này nghĩ người ta mua để cho thuê này kia hoặc first home thì cũng tốt á. Nhưng mà đất nó 469 khu mới là cũng rộng đó mọi người. Mà tại xây hơi nhỏ, do đó nó có cái giá là 1245. Chứ mấy cái nhà ở đây mà đất ở này mà xe lớn ha là phải từ 1,5 triệu 1,6 triệu đổ lên không à. Như vậy là cũng tốt, tiền nào của nấy.
Rồi, cảm ơn tất cả cô chú anh chị các bạn đã theo dõi. Chúc mọi người luôn vui vẻ và hạnh phúc. Cô chú anh chị các bạn nào theo dõi kênh mình nhớ đăng ký kênh, ủng hộ mình, nhớ bấm like cho mình. Chào tạm biệt mọi người, hẹn gặp mọi người video sau.